Một làn sóng di cư của những người Mỹ sang Trung Quốc. Những cái người thì ở nước tư bản thì lại rất là lo sợ là cái việc là bị kiểm soát thông tin cá nhân, cho nên là sử dụng một cái mạng xã hội của bên gọi là một cái đất nước xã hội chủ nghĩa, đó là Trung Quốc. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại Quảng Tây, Trung Quốc, và có lẽ là ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chỉ ngồi và nói chuyện với nhau như vậy thôi. Hôm nay thì là ngày 19 tháng 1 và có một cái sự kiện rất là nổi bật trên toàn thế giới cũng như là tràn ngập trên báo mạng của Việt Nam. Đó là cái việc TikTok bị cấm tại Mỹ. Có nghĩa là những cái người Mỹ thì họ sẽ không thể nào mà tải và cái sử dụng TikTok được nữa bắt đầu từ ngày 19 tháng 1 này. Đó, đây là một cái phán quyết được Tổng thống Biden của Mỹ ký vào từ tận tháng 9 năm 2024 rồi, và đến ngày hôm nay thì bắt đầu có hiệu lực. Đấy, thì đã tạo ra một cái làn sóng, gọi là một làn sóng di cư của những người Mỹ sang Trung Quốc, cụ thể là từ cái ứng dụng TikTok của Trung Quốc này sang một cái ứng dụng khác cũng là của Trung Quốc luôn, đó là ứng dụng Xiao Khúng Su, đọc theo tiếng Trung là như vậy, dịch ra đọc theo tiếng Việt ấy thì là Tiểu Hồng Thư đó. Thì mọi người ở đây thì không biết là có hay sử dụng TikTok không? Ví dụ như là Linh thì là một ngày thì mình cũng cứ lướt đi lướt lại như vậy trong vô thức, thì cũng có lẽ là có những ngày nếu mà sử dụng nhiều là cũng phải khoảng 3-4 tiếng ấy mọi người ạ. Còn bình thường là cứ phải lướt như vậy, chắc nếu mà cộng thời gian lại thì cũng 1-2 tiếng. Thì bản thân mình thấy là TikTok nó cũng hơi bị vô bổ thật. Nếu mà theo cái bản thân Linh là như vậy, hơi bị vô bổ và nó rất là tốn thời gian, rất là tốn thời gian. Tuy nhiên là kiểu một cái sự vô thức ấy, thì mình cứ vào và mình lướt thôi đó. Tuy nhiên thì nó cũng có những cái mặt tốt khác, ví dụ như là mình sẽ thực ra là do cái việc mình xem đấy, mình mà xem cái gì nhiều thì những cái nền tảng xã hội thì họ sẽ đề xuất cái đấy đến cho mình nhiều vậy thôi. Giả sử như là mình xem về giải trí nhiều thì TikTok hay là YouTube chẳng hạn thì nó sẽ đề xuất những cái gì mà liên quan đến giải trí cho mình xem đấy. Hay là mình xem về những cái gì mà liên quan đến thể thao, đến học tập, thì tóm lại là nó sẽ dựa trên những cái đó để mà nó phân phối đến người dùng, nó đề xuất đến người dùng, có nghĩa là đến chúng ta ấy, đó. Tuy nhiên thì đa phần là mọi người với những cái clip ngắn ấy, trên TikTok ấy, thì đa phần vẫn là sử dụng để mà xem những cái gì nó giải trí thôi. Có nhiều người vào xem nhảy, ví dụ thấy các bạn nữ nhảy, hay là xem này xem kia, đấy, cái kiểu thế. Bản thân Linh thì thấy nó cũng khá là vô bổ, và tuy nhiên là Việt Nam dùng nhiều rồi nhưng mà Mỹ dùng cũng rất nhiều mọi người ạ. Hóa ra là người Mỹ sử dụng TikTok cũng rất nhiều, khi mà có tới 170 triệu tài khoản gọi là TikTok ở Mỹ đấy. Và hôm nay là họ đã phải bị dừng, gọi là không thể sử dụng được nữa. Và bắt đầu trong khoảng 1-2 tuần nay ấy, thì cái lượng người dùng họ gọi là một cách di cư đấy, từ phần mềm TikTok sang phần mềm Xiao Khúng Su nó tăng đột biến. Khi mà trước đó, khoảng hơn 1 tuần trước đó thôi, thì chỉ có khoảng 300.000 gọi là lượt tải xuống. Nhưng mà đến ngày hôm nay, đến ngày hôm qua người ta thống kê lại ấy, theo thời sự ấy, thì là hơn 3 triệu rồi, hơn 3,5 triệu rồi mọi người ạ. Đấy, chỉ trong khoảng 1 tuần thôi, mà cái lượng người dùng nó tăng đột biến như vậy. Và trên khắp những cái nền tảng của Xiao Khúng Su ấy, thì bây giờ tràn ngập những cái gọi là những cái video của những cái người TikToker tại Mỹ, những cái video nói tiếng Anh này, hoặc là những cái video mà những cái người Mỹ họ hát những bài hát của Trung Quốc rất là buồn cười luôn. Đấy, Linh cũng đã thử xem qua rồi. Đó, thì cái lý do của cái việc là những cái người này họ những cái người dùng Mỹ ấy, họ sử dụng TikTok nhiều như vậy ấy, cũng một phần là do là họ sợ bị Google hay bị Facebook chẳng hạn kiểm soát cái thông tin cá nhân. Đấy, vậy nên là họ quyết định là họ sử dụng một cái mạng xã hội nước ngoài, cụ thể là những cái mạng xã hội của Trung Quốc, để mà có thể là tránh được cái sự kiểm soát cá nhân đó. Đấy, rất là kiểu ngược đời. Đấy, những cái người thì ở nước tư bản thì lại rất là lo sợ là cái việc là bị kiểm soát thông tin cá nhân, cho nên là sử dụng một cái mạng xã hội của bên gọi là một cái đất nước xã hội chủ nghĩa, đó là Trung Quốc. Đấy. Nó cũng hơi ngược đời đấy mọi người, hơi ngược đời một chút. Đấy, thì cái việc Mỹ cấm sử dụng TikTok ấy, thì cũng có một vài ý kiến cho rằng thì đó là một cái biện pháp trả đũa của Mỹ đối với Trung Quốc. Khi mà Trung Quốc thì đã cấm mạng xã hội của phương Tây, của Mỹ từ lâu rồi. Ví dụ như là ở Trung Quốc thì chúng ta không thể nào mà sử dụng Facebook này, Google hay là Facebook, Google hay là một số những phần mềm khác của Mỹ hay là của châu Âu.
đó. Và họ tự phát triển cái mạng xã hội của riêng mình. Ví dụ như là họ sẽ sử dụng Baidu này hay là Amap này để cho cái việc là sử dụng bản đồ di chuyển ấy, hay là ví dụ như là họ phát triển ra những cái phần mềm thanh toán kiểu Alipay này hay là WeChat này để mà kết nối để trò chuyện chẳng hạn. Hoặc là ví dụ như là thay vì sử dụng YouTube thì ở bên Trung Quốc họ sử dụng cái app là Bilibili đấy, cái kiểu thế. Thì Trung Quốc họ thứ nhất là họ có thể cấm được những cái phần mềm ở phương Tây và nó cũng phải có nền tảng. Ý là để mà làm được điều đó thì họ phải có một cái nền tảng. Thứ nhất là đó là nền tảng về dân số mọi người ạ. Dân số của Trung Quốc là cả tỷ tư dân, đúng không? Cho nên là khi mà họ phát triển những cái phần mềm như vậy thì họ chỉ cần sử dụng trong đất nước của họ thôi thì đã gọi là quá là thành công rồi. Rất là nhiều người dùng ở trong đất nước này thì đã quá là thành công rồi. Đó, chứ họ cũng không cần phải là tìm kiếm thêm là những cái người dùng từ nước ngoài nữa. Cũng giống như là cái việc du lịch ấy thì Trung Quốc họ tập trung phát triển du lịch ở trong nội địa thôi. Có nghĩa là từ cái tỉnh thành này của Trung Quốc đến tỉnh thành kia của Trung Quốc đấy, họ không, gần như là họ cũng chả cần khách nước ngoài lắm. Không cần khách nước ngoài lắm đâu, thật sự là như vậy. Bởi vì là người ta đông dân số mà, chỉ cần người dịch chuyển từ chỗ này sang chỗ này thôi thì đã đã được rồi, đúng không? Không nhất thiết là phải gọi là tìm mọi cách để gọi là câu kéo khách nước ngoài về với đất nước của mình. Đấy. Thì mạng xã hội cũng vậy, họ phát triển những cái ứng dụng riêng, và kể cả Việt Nam của chúng ta cũng vậy thôi. Thì có những lúc thì chúng ta cũng đã có những cái đề xuất là ví dụ như là cấm sử dụng TikTok hay là cấm sử dụng Facebook chẳng hạn, và để phát triển những cái mạng xã hội trong nước. Tuy nhiên là về nền tảng công nghệ này và về những ứng dụng đó này, thực ra là đã có những ứng dụng như vậy rồi. Mình nhớ không nhầm là có giai đoạn thì có cái phần mềm gọi là Lotus ấy, thì nó định hướng là kiểu giống với Facebook ấy, đấy kiểu thế. Nhưng mà nó không thể nào thu hút được người dùng. Đó, nó không thể nào thu hút được người dùng bởi vì là người dùng đã quen với việc là sử dụng những cái phần mềm của phương Tây rồi. Ví dụ như là người dùng Việt Nam thì hay bây giờ vẫn rất là nhiều người sử dụng Facebook này, hay là rất nhiều người sử dụng TikTok của Trung Quốc, đúng không? Đấy, nếu mà muốn cấm những cái đấy ở Việt Nam thì cũng phải có những cái kiểu tương tự như cái đấy ở Việt Nam và nó phát triển được. Đó, chứ còn không thì cũng khó cấm lắm mọi người ạ, cũng khó cấm. Đấy, cũng khó cấm lắm. Và bây giờ thì chúng ta sẽ xem một cái phần mềm. Đây chính là cái Xiaohongshu chính là cái phần mềm mà rất là nhiều người Mỹ đây, rất là nhiều người Mỹ người ta phải nhảy vào phần mềm này để tải cái phần mềm này xuống để mà sử dụng. Đây, tên tiếng Anh của nó là Red Note, tên tiếng Anh là Red Note mọi người, Red Note này. Đấy, đây là cái phần mềm Xiaohongshu. Và ở đây thì đây, nó sẽ cho mình chọn theo những cái chủ đề. Có nghĩa là khi mà mình lập nick ấy, thì nó sẽ cho mình chọn theo những cái chủ đề. Ví dụ như là chủ đề về mình quan tâm về chủ đề cuộc sống này, về du lịch hay là về chụp ảnh các thứ thì nó sẽ đề xuất những cái này. Nó là một cái app Xiaohongshu này, hay tiếng Anh gọi là Red Note này thì nó sẽ hao với cái app Instagram của phương Tây, hoặc là nó là một cái sự kết hợp của Instagram và TikTok. Đấy, nó là một sự pha trộn với nhau để tạo thành cái phần mềm Xiaohongshu này. Và bây giờ cái lượt tải Xiaohongshu này nó đang tăng đột biến mọi người ạ. Và đặc biệt là cái người tải ấy lại là những anh người Mỹ, là những người trẻ của Mỹ. Đó, họ tải và họ sử dụng phần mềm này rất là nhiều trong khoảng một tuần đổ lại đây. Đấy. Xiaohongshu thì có lẽ là sắp tới thì mình nghĩ rằng là những người Việt Nam của chúng ta thì có lẽ là cũng dần dần rồi sẽ cũng dịch chuyển một số sang những cái phần mềm kiểu như vậy rồi. Trung Quốc họ làm quá tốt về những cái này mọi người ạ. Có nghĩa là họ phát triển được cái thị trường của riêng mình. Thực tế thì nếu mà những người Trung Quốc mà muốn sử dụng những cái phần mềm của phương Tây thì họ hoàn toàn có thể tải những cái ứng dụng khác liên quan đến kiểu như là VPN. Lúc nãy như mình nói là họ tải những ứng dụng như thế, ứng dụng thứ ba để mà có thể thay đổi IP và sử dụng những cái phần mềm bên ngoài tương tự như cái việc là người Việt Nam chúng ta sử dụng Facebook hay là YouTube thôi. Tuy nhiên là sau khi mà mình hỏi một vài người bạn ấy là có biết những cái phần mềm ví dụ như là Facebook, YouTube ở trên thế giới không, thì thực ra là họ cũng đều biết cả. Họ đều biết và họ cũng đều từng thử sử dụng. Nhưng mà vì việc là nó không phổ biến ở Trung Quốc cho nên là người ta cũng ít dùng dần. Đó. Tại vì giả sử như mình đi chẳng hạn, mình sử dụng Facebook là bởi vì là có rất là nhiều người bạn của mình sử dụng Facebook chẳng hạn. Đấy, mình muốn theo dõi cái cuộc sống của họ hàng ngày, thường xuyên, đúng không? Thì mình mới phải dùng thôi.
Còn cái việc là người Trung Quốc thì người ta một vài người dùng thì ví dụ như là mình dùng ở Trung Quốc, mình là người Trung Quốc mình dùng nhưng mà bạn bè mình không dùng thì dần dần rồi mình cũng bỏ mà. Đó là như vậy đấy. Ngoài cái Xiao Hong Su ấy thì người Mỹ còn nhảy vào một cái phần mềm khác, đó gọi là phần mềm Pinduolingo. Đây, đọc như thế nào thì đúng nhỉ? Nó là một phần mềm gọi là học tiếng Trung mọi người. Thực ra học được nhiều thứ nhưng mà đa phần là đây. Nhầm, Duolingo, quên mất. Duolingo, nó là biểu tượng con chim xanh này, Duolingo. Đó, đây là một cái phần mềm dùng để học tập. Có học tiếng Trung này, học tiếng Anh, học toán chẳng hạn. Thì Linh cũng hay sử dụng phần mềm Duolingo này để tự học tiếng Trung. Đó. Thì bây giờ ban đầu là những người Mỹ người ta cũng nhảy vào đây và tải rất là nhiều cái phần mềm này về để học tiếng Trung. Đó. Nếu mà mọi người có theo dõi, mọi người sẽ thấy là rất là nhiều người Mỹ người ta tải phần mềm này và người ta học tiếng Trung này, sau đó là người ta tạo những cái video hát hò nhảy múa xong rồi họ đăng trên cái Xiao Hong Su thời gian gần đây. Với bản thân Linh thì Linh sẽ không thích TikTok đâu, không quá thích TikTok đâu. Nó cũng có những cái lợi ích về giải trí, về giải trí, về học tập chẳng hạn. Nó cũng là do mình xem thôi. Mình xem gì thì nhiều thì nó đề xuất mình nhiều. Nhưng mà giả sử như là những đứa trẻ con ấy thì nó xem một cách vô thức ấy, thì thực ra là mình nghĩ là nó cũng rất là ảnh hưởng đến cái tiềm thức của trẻ. Đấy, nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc là phát triển của trẻ trong quá trình nó lớn lên ấy. Đấy, thì nếu mà cấm được là, nếu mà mình có quyền cấm là mình cũng cấm đấy, cái TikTok ấy. Đó. Thì không biết là quan điểm của mọi người như thế nào về cái vấn đề này. Đó, thì hôm nay thì có lẽ là Linh cũng lên đây để mà gọi là trao đổi, trò chuyện vui vẻ với mọi người thôi, chứ cũng không có một cái nội dung nào nó sâu xa hơn đâu. Đấy. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.